Ngày nay, chiếc điện thoại di động đã trở thành vật không thể thiếu của mọi người. Bạn có thể ra đường mà không cần mang theo tiền, nhưng phải mang theo điện thoại. Bạn cần điện thoại để thanh toán tiền mua hàng, đặt lịch khám bệnh, mua sắm quần áo, gọi đồ ăn. Những việc này được thực hiện thông qua các ứng dụng trên điện thoại. Những ứng dụng này vận hành dựa trên sự trao đổi thông tin cá nhân giữa bạn và các doanh nghiệp như ngân hàng, siêu thị, hãng bảo hiểm, bệnh viện. Những thông tin giao dịch này sẽ được ghi lại trong các ứng dụng và hình thành nên dữ liệu cá nhân của bạn. Dữ liệu cá nhân sẽ cho biết nhiều thứ về cá nhân của bạn như tình trạng tài chính, nhu cầu mua sắm, những dịch vụ yêu thích của bạn và cả những thông tin nhạy cảm khác như sức khỏe và các mối quan hệ xã hội. Cho đến nay, việc trao đổi dữ liệu cá nhân là thỏa thuận giữa bạn và doanh nghiệp. Chưa có bên thứ ba nào chính thức can thiệp vào mối quan hệ này. Nhưng sắp tới đây, điều này sẽ thay đổi. Tại Đông Nam Á, nhiều nước đã ban hành quy định về bảo vệ dữ liệu cá nhân trong giao dịch thương mại từ hơn 10 năm qua. Tuy nhiên, không có nước nào lại để một lực lượng vũ trang như cảnh sát giám sát dữ liệu cá nhân như ở Việt Nam. Năm 2023, Bộ Công an đã soạn thảo Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân và được Chính phủ thông qua cùng năm. Kể từ nghị định này, Bộ Công an nghiễm nhiên trở thành cơ quan giám sát bảo vệ dữ liệu cá nhân của toàn dân. Năm 2024, Bộ Công an sẽ tiếp tục soạn thảo dự thảo luật bảo vệ dữ liệu cá nhân. Nếu được thông qua, bộ luật này sẽ gia tăng quyền hạn đáng kể cho Bộ Công an để can thiệp vào dữ liệu cá nhân trong các giao dịch thương mại. Dự kiến Cục An ninh mạng, tức là A05 của Bộ Công an đó, sẽ là đơn vị bảo vệ dữ liệu cá nhân của bạn. Thế thì cái việc thành lập các cái cơ quan bảo vệ dữ liệu cá nhân này ở nước ta mà so với các nước Đông Nam Á khác đó, thì nó có gì giống và khác nhau hay không? Tại Đông Nam Á, có hai xu hướng thành lập cơ quan bảo vệ dữ liệu cá nhân. Xu hướng thứ nhất, việc giám sát bảo vệ dữ liệu cá nhân sẽ do một cơ quan cấp bộ thi hành, ví dụ như Bộ Thông tin và Truyền thông. Tại Malaysia, Cục Bảo vệ dữ liệu cá nhân là cơ quan giám sát bảo vệ dữ liệu cá nhân trong các giao dịch thương mại. Cơ quan này trực thuộc Bộ Thông tin và Điện tử Malaysia. Tại Singapore, Bộ Truyền thông và Thông tin nước này đã thành lập một cơ quan mới có tên là Ủy ban Quốc gia về bảo vệ dữ liệu cá nhân để giám sát việc xử lý dữ liệu cá nhân. Indonesia hiện nay vẫn đang trong quá trình thành lập một cơ quan riêng biệt để bảo vệ dữ liệu cá nhân. Cơ quan này sẽ đặt dưới quyền của Tổng thống. Xu hướng thứ nhì cũng là xu hướng ở đa số các nước hiện nay. Một cơ quan độc lập sẽ được chính phủ thành lập để bảo vệ dữ liệu cá nhân. Philippines đã thành lập một cơ quan độc lập có tên Ủy ban Quốc gia về sự riêng tư. Tổng thống sẽ bổ nhiệm người đứng đầu cơ quan này. Thái Lan cũng thành lập một cơ quan độc lập có tên là Ủy ban Bảo vệ dữ liệu cá nhân. Thủ tướng Thái Lan sẽ bổ nhiệm người đứng đầu cùng với 9 chuyên gia của Ủy ban. Vậy nước nào trên thế giới sẽ cho công an, cảnh sát tham gia vào việc giám sát dữ liệu cá nhân? Đó là Trung Quốc. Tuy nhiên, Trung Quốc không dành toàn quyền giám sát thông tin cá nhân cho Bộ Công an. Ngoài Bộ Công an, nhiều cơ quan sẽ tham gia giám sát thông tin cá nhân. Trong đó, cơ quan quản lý không gian mạng trực thuộc Văn phòng Chính phủ giữ vai trò lập kế hoạch, điều phối toàn diện, giám sát và quản lý về thông tin cá nhân. Bộ Công an Trung Quốc có trách nhiệm giám sát, quản lý an ninh và kiểm tra hệ thống thông tin công cộng, kiểm soát các hoạt động bảo vệ an ninh mạng, điều tra tội phạm an ninh mạng. Đây có thể là quy định hợp lý hơn so với Việt Nam. Ở nước ta, Nghị định 13 của Chính phủ đã trao gần như toàn bộ thẩm quyền quản lý dữ liệu cá nhân của bạn cho Bộ Công an. Tóm lại là cái câu hỏi mà bạn nên đặt ra đó là Việt Nam nên chọn cái xu hướng nào trong cái việc thành lập các cái cơ quan bảo vệ dữ liệu cá nhân, một cơ quan thuộc chính phủ hay là một cơ quan độc lập. Việc thành lập các cái cơ quan độc lập để bảo vệ dữ liệu cá nhân là cái xu hướng chung trên thế giới. Thế thì cái việc thành lập một cơ quan độc lập như thế này, trước hết nó nhằm ngăn chặn cái sự can thiệp của chính quyền vào dữ liệu cá nhân của bạn. Năm 2021, trong 143 nước đã ban hành luật bảo vệ dữ liệu cá nhân thì có đến 133 nước thành lập cơ quan độc lập để bảo vệ dữ liệu cá nhân. Tuy nhiên, Việt Nam lại chọn đi ngược lại với xu hướng này. Bộ Công an, một cơ quan không chỉ thuộc chính phủ mà còn là lực lượng vũ trang, sẽ bảo vệ dữ liệu cá nhân của bạn. Nhiều người tin rằng cái việc Bộ Công an quản lý dữ liệu cá nhân đó, nó sẽ hạn chế được tình trạng mua bán, xâm phạm dữ liệu cá nhân.
Nhưng điều này có đúng hay không? Hay là người dân sẽ chịu thêm nhiều rủi ro khi Bộ Công an nắm trong tay toàn bộ dữ liệu riêng tư của toàn dân? Mời bạn đón xem ở video kế tiếp. Cảm ơn bạn đã xem video của Luật Khoa. Hãy bấm theo dõi để đón xem những video mới nhất của Luật Khoa về dữ liệu cá nhân. Bạn cũng có thể đăng ký thành viên miễn phí của Luật Khoa tạp chí tại đường link trên màn hình để đọc những bài viết mới nhất qua email. Hẹn gặp lại bạn trong những video kế tiếp.